Bạn có biết 42% người thi trượt lý thuyết và 30% người thi trượt thực hành lái xe ở Đức? Mình thi đậu lý thuyết và thực hành ngay lần đầu tiên. Nhưng mà có một chuyện bất ngờ, dù thi đậu lý thuyết lần đầu nhưng mình vẫn phải thi lại một lần nữa. Mình sẽ giải thích chi tiết hơn về điều này. Ngoài ra, với hơn 70 giờ thực hành lái xe ở Đức và tổng cộng tất cả những chi phí khác thì bằng lái xe của mình tốn tới hơn 5.000 euro. Quá trời tiền. Trong video này mình sẽ chia sẻ quy trình từng bước để lấy bằng lái xe ở Đức, các chi phí liên quan cũng như là các mẹo để các bạn có thể đậu ngay lần đầu tiên và tiết kiệm chi phí, và để các bạn không phải tốn nhiều tiền giống như mình. Chi phí bằng lái phụ thuộc vào bạn có đậu lần đầu tiên hay không, số giờ học lái bạn cần, cũng như là khu vực và trường lái xe mà bạn đăng ký. Nếu mọi thứ suôn sẻ để bạn đậu ngay lần đầu thì bằng lái của bạn sẽ rơi vào khoảng 2.500 euro. Còn đây là chi phí mà mình dành cho bằng lái xe của mình. Như bạn thấy là chi phí cho bằng lái xe của mình tốn gấp đôi bình thường, nên mình muốn chia sẻ cho các cách tiết kiệm phí cho bằng lái xe phần sau video này. Dưới đây là các bước để lấy bằng lái xe. Thứ nhất, đăng ký chọn trường lái xe. Bạn nên chọn nơi phù hợp với chi phí và lịch trình của bạn. Thứ hai là khóa học sơ cứu, trong tiếng Đức gọi là Erste-Hilfe-Kurs. Bạn nên đăng ký sớm cho khóa học này. Mình đăng ký tại Deutsches Rotes Kreuz và mình trả 55 euro. Link mình để ở dưới phần description. Thứ ba là kiểm tra thị lực, trong tiếng Đức gọi là Z-Test. Thì bạn có thể kiểm tra thị lực tại các tiệm kính như là Apollo hay là Firman. Thì mình kiểm tra thị lực tại Apollo và mình không tốn phí cho kiểm tra thị lực. Thứ tư, nộp hồ sơ. Hồ sơ thì bao gồm những giấy tờ dưới đây. Trong trường hợp của mình thì mình nộp hồ sơ cho trường dạy học lái xe và trường nộp hồ sơ cho các cơ quan liên quan. Nhưng bạn nên kiểm tra kỹ với trường học của mình để biết hồ sơ của bạn nên nộp đi đâu. Thứ năm, học lý thuyết. Lý thuyết bao gồm 14 buổi học khác, trong tiếng Đức gọi là Doppelstunde. Thì mỗi buổi học như vậy thì sẽ rơi vào khoảng 90 phút một buổi, và bạn sẽ hoàn thành 12 buổi học cơ bản và 2 buổi học phụ trợ. Thứ sáu, thi lý thuyết. Bạn đăng ký thi qua trường học lái xe của bạn. Thứ bảy, học thực hành. Sau khi bạn đậu lái xe lý thuyết xong thì bạn sẽ bắt đầu học thực hành. Thì các buổi thực hành bao gồm những buổi thực hành cơ bản và những buổi thực hành bắt buộc. Số giờ cần cho các buổi thực hành cơ bản tùy theo bạn học lái xe nhanh cỡ nào. Trung bình thì mình nghĩ là tầm khoảng 15 đến 20 giờ. Nhưng mà trong trường hợp của mình thì mình không quá tài năng trong việc lái xe nên mình cần tới 40 giờ. Ngoài ra thì bạn cần ít nhất 12 giờ lái xe bắt buộc. Thông tin về những giờ lái xe này bạn có thể thấy ở đây. Thứ 8, thi thực hành. Khi giáo viên của bạn thấy bạn đã sẵn sàng thì giáo viên của bạn sẽ đăng ký thi thực hành. Lúc ăn trưa đồng nghiệp mình hỏi thi học lái xe sao rồi? Mình mới trả lời không có tốt lắm. Thì mọi người mới hỏi ủa là sao, là thi trượt lý thuyết hả? Mình mới nói còn tệ hơn cả việc thi trượt lý thuyết. Mình thi đậu lý thuyết ngay lần đầu, nhưng mà sau thời hạn 1 năm mình không kịp thi thực hành nên mình phải thi lý thuyết lại lần thứ hai. Thế nên mẹo đầu tiên cho bạn, để ý thời hạn 1 năm và bạn ráng thi thực hành trong khoảng thời gian 1 năm nhé. Lúc mình đăng ký thi lý thuyết, mình được chọn giữa các ngôn ngữ khác nhau thì mình có thể chọn tiếng Đức và tiếng Anh, không có tiếng Việt nha. Thì mình mới nghĩ là hay là chọn tiếng Đức đi để mình có thể cải thiện tiếng Đức. Nhưng mà lựa chọn này là một lựa chọn sai lầm nha. Lúc vào học lý thuyết lái xe bằng tiếng Đức mình không hiểu gì hết trơn hết. Xong rồi sau đó luyện tập những câu hỏi lý thuyết trong app ADAC cũng bằng tiếng Đức. Và có rất nhiều câu hỏi mà tiếng Đức mình, cái từ đó mình không hiểu và mình phải tra rất là nhiều. Nên mẹo cho bạn đó là chọn thi lý thuyết bằng ngôn ngữ mà bạn cảm thấy bạn tự tin nhất. Lần thứ hai mình thi lý thuyết mình chọn bằng tiếng Anh và mọi thứ trở nên dễ dàng hơn rất là nhiều. Nếu bạn chọn thi lý thuyết bằng tiếng Đức thì bạn có thể sử dụng app ADAC. Nếu bạn chọn thi lý thuyết bằng tiếng Anh thì đây là app mà bạn có thể sử dụng. Thì lời khuyên của mình đó là bạn nên học tất cả các câu hỏi cho đến khi app nói là bạn fit for the exam 100%. Trong lúc thi thì bạn sẽ cần trả lời 30 câu hỏi, 20 câu hỏi trong phần cơ bản và 10 câu hỏi trong phần phụ trợ. Để đậu lái xe lý thuyết thì bạn không được vượt quá 10 lỗi sai. Sau khi đậu lý thuyết thì bạn sẽ bắt đầu học thực hành. Thì như mình nói là học thực hành bao gồm những buổi lái cơ bản và những buổi lái bắt buộc.
Trong trường hợp của mình thì mình học lái tầm 1 đến 2 buổi một tuần. Nhưng mình nghĩ 1 đến 2 buổi một tuần không đủ để bạn tạo nên thói quen với việc lái xe. Nên mẹo của mình là bạn hãy nói chuyện với cả trung tâm lái xe để cho bạn học ít nhất là 3 buổi một tuần. Cũng vì tần suất mình học thực hành lái xe rất là ít, và trong khoảng thời gian đó thì mình còn kỳ nghỉ, sau đó thì giáo viên dạy lái xe của mình nghỉ, và thế là khoảng thời gian cứ kéo dài, và mình cần phải có nhiều giờ thực hành hơn để có thể làm quen lại việc lái xe. Nên lời khuyên dành cho bạn là bạn hãy tập lái xe nhiều nhất có thể. Nếu bạn có người quen ở Đức thì bạn có thể hỏi họ nếu họ có thể đi cùng bạn đến ADAC Übungsplatz. Đó là nơi mà bạn có thể tập lái xe. Mình tập lái xe ở ADAC Übungsplatz và điều này giúp mình rất là nhiều, đặc biệt là trong việc đậu xe. Và bây giờ là đến ngày thi thực hành của bạn. Bí quyết đầu tiên đó là ăn mặc gọn gàng. Điều này có thể không trực tiếp ảnh hưởng đến kết quả của bạn, nhưng đó là một cái mà gây ấn tượng với cả giám khảo của bạn. Anh giám khảo của mình lúc thi lái xe mới nói anh có vẻ không hài lòng lắm khi mà người thi mặc đồ không gọn gàng, mặc đồ không phù hợp cho đến buổi thi lái xe, vì cho dù gì thì lái xe cũng là một buổi thi quan trọng. Nên mình nghĩ nếu có thể thì bạn nên ăn mặc phù hợp để tạo ấn tượng tốt ban đầu với cả giám khảo. Thứ hai, nếu có thể thì gần trước ngày thi bạn nên làm quen với các tuyến đường ở khu vực xung quanh của bạn, vì thông thường thi thực hành sẽ chặn những tuyến đường mà trong khu vực của bạn. Nên nếu bạn có thể có một cái nhìn tổng quan hơn về các biển báo, các lưu ý, những thông tin liên quan thì sẽ giúp ích cho bạn rất nhiều trong buổi thực hành. Và điều cuối cùng là giữ bình tĩnh. Mình biết là nói nghe có vẻ là dễ hơn là lúc mình hành động, nhưng mà bí kíp mà mình muốn gợi ý cho bạn đó là hãy coi đó như là một buổi thực hành lái xe bình thường. Đó là tất cả những gì mình nghĩ bạn cần biết để có thể lấy bằng lái xe ở Đức và đậu ngay trong lần đầu tiên và tiết kiệm chi phí. Chúc các bạn may mắn và có được bằng lái xe ngay lần đầu tiên.